ngày vào xuân chưa anh sao chim én bay đầy trời, ngày vào xuân xuân sao hoa mai nở vàng nơi đây, ngày vào xuân xuân sao ôi đất trời thay màu áo mới, trên lối quê mỡ hội hoa vàng, hội đình làng chiến trắng rền vàng, ngày vào xuân thanh thang xôn xao gửi nhau lời chào, chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân. Sẽ có người cao chào hỏi cưới, đâu có ai ngỏ lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ sinh. Em ơi đừng lo dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi yêu em. Yêu em yêu em yêu nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu riêng gì, thương em từ lâu lắm rồi. Thằng cũ tí anh với em sẽ về bên nội, về bên ngoài đón Tết xuân. Vào xuân xuân sao hoa mai nở vàng nơi đây, ngày vào xuân xuân sao ôi đất trời thay màu áo mới, trên lối quê mỡ hội hoa vàng, hội đình làng chiến trắng rền vàng, ngày vào xuân thanh thang xôn xao gửi nhau lời chào, chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cao chào hỏi cưới, đâu có ngỏ lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ sinh. Em ơi đừng lo dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi yêu em. Yêu em yêu em yêu nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu riêng gì, thương em từ lâu lắm rồi. Thằng cũ tí anh với em sẽ về bên nội, về bên ngoài đón Tết xuân sang, để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng cũ tí anh với em sẽ về bên nội, về bên ngoài đón Tết xuân sang. Mà không chết. Qua xin ý kiến với ông vậy đi. Đâu sao được. Vậy là đúng hết rồi các. Chào chú ơi, gần dạ. Rồi được qua bến đò đó rồi chạy nga cặp đó chạy xuống hả? Dạ. Hôm nay đó nhà cây cùng sẽ đẩy cướp dâu. Trong phần lễ cướp dâu thì năm cũ thôi. Em bốn năm tập dành để có công bằng. Rồi thôi, vậy thì cần nhận đỡ nhau. Rồi giờ đó thì đừng làm cho nó gọn nhanh đi. Thank you.
rễ duyên tình đẹp bền. Nè bằng lòng đi em mình cưới nhau liền. Rồi hai ông khủng nữa nè, hai ông khủng rồi rồi. Giờ cái vấn đề là ngày mai là đưa cho cô dâu một chung dân một lượt đi em. Đổi hai em đủ rồi. Rồi hai mà hai ba nè nè hai em nè. Bây giờ chú để nè. Đây chú để. Hai ông cục nè. Hai ông cục nè. Chú để ơi. Mút hết luôn. Đây nè. Cái bánh trước nè. Hàng liệu trước nè, chấm thổ gửi chai rượu nè, cô sợ ngoại vô để không biết có để thuốc ngủ không biết công nghiệp. Rồi hai em mời hai mẹ nè. Rồi, cô cho chú để, cô cho chú để. Hai em ngã đầu vô nè. Ông chú đi. Hai mẹ. Thì hai ông làm sao làm? Không. Em uống cho anh này. Uống rồi hai bà cũng chọn nhẹ thêm 8, đặng cho cháu mình nó được chọn nhẹ 100 năm. Trời ơi, trời ơi, nó quen quá được đủ lễ mà. Quay ra chị. Bây giờ không, cái đó tình thương tôi. Uống phải đầy ly chọn nhẹ cho cháu mình nó được chọn nhẹ hạnh phúc 100 năm mới được. Đứng anh ơi. Chị mẹ chú để. Cha đi. Rồi. Hai xã. Ơi. Rồi xã đợi con rót một chung rượu con. Hôm qua thì hai giờ thủy, cậu ba hãy thủy đó. Không muộn không sớm vậy cũng không. Rồi tròn tròn tay qua vai bà xã coi chú rể. Chú rể. Tròn tay qua vai bà xã rồi. Nghe lời ông cái đi em. Để cô dâu. Cô dâu
coi như xong rồi đó. Dạ. Để kêu tính tình quý lưỡng tộc lễ bên châu thay và chí thành. Dạ, dạ. Xin lễ tộc rồi cho gọi nhà ca rồi lễ kiếu. Kính chào. Đâu có anh giải không? Kì rút kia đi. Chút xíu là phải uống nước. Xin trả coi, trời ơi, làm gì chen lắm như vậy? Làm có gì đâu coi. Trời ơi, ông cũng chen vậy. Trời ơi, xin ra coi. Đám cưới, trời ơi, đám cưới quá trời lớn luôn. Ê màn đát ơi, cô dâu quá trời dễ thương, mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể? Càng vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự. Trước lạ sao quen, chắp trước cái đã. Nghe xôn xao xóm tên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Kỳ màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô thì làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi xôn ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kìa đôi uyên ương xinh đôi vừa lứa nét son môi cười. Mái tóc bạc phơ và nheo mắt tăm tắt nơi khen. Mây thổ được xem chiếc áo thời trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra diện tới phiên cái tụi mình. Còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đính hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ. Trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Vui ơi vui, vui quá là vui. Trời ơi vui, vui thiệt là vui. Trời ơi, anh Bảy, anh làm gì mà đám cưới tụi nhỏ mà anh rên dữ vậy anh Bảy? Tôi vừa rên nào, để tôi thấy tụi nhỏ đám cưới vui quá, tôi định ca rồi đó. Ông mà màng ơi, đám cưới lớn quá, vậy chắc tối nay cô dâu với chú rể mệt dữ rồi nè. Anh sao kỳ quá vậy? Tụi nhỏ nó lo nó đãi bàn, tiếp đãi khách khứa nó mệt chứ có gì đâu. Tôi sợ mệt rồi đó, mỏi. Nghe xôn xao sống trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Kì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô thì làm nhịp ý, có cô thì cười duyên. Coi xôn ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kì đôi uyên ương xinh đôi vừa lứa nét son môi cười. Mái tóc bạc phơ cô già nheo mắt tăm tắt ngời khen. Mới thổ được xem khi cáo thầu trang kèm áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ. Trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai, câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em đêm nay mới là đêm, là đêm đầm phong. Lũ bạn trai tình nghịch đùa dai, câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em đêm nay mới là đêm, là đêm, là đêm đầm phong. Thank you.
bà con đến xem mùa cưới. Chân hai cong nỉ, tay dù hồng, lâu thật lâu mới có được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem cô dâu thon thon y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có tình tôi ơi, anh ơi, xem người
ngọt trái lành. Anh trước em dịu dàng qua mấy ngả, điều lý thiên nhào trang chứa tình ta. Thank you.
một tràng pháo tay chúc mừng công gia luôn. Nghĩa phu thê, mẹ cha gia đình em về với anh.
hết sự hỏi cũng hỏi xin, bây giờ em đã có anh là chồng. Và thưa quý vị, miếng trầu miếng thao đã kết duyên nên nghĩa là vợ chồng. Thì em thấy rộng mừng không thể thiếu vắng trong ngày vui trong đài hôm nay. Và ngay bây giờ, xin mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy tiến lại trong đây để tiến hành nghi thức hai sự xin tân. Và cô dâu chúc nhân đã thân đầy hạnh phúc. Vậy thì bây giờ hôn đi. Vâng, ngày
bây giờ xin mời cô dâu và chú rể hãy quay mặt lại. Chứng minh tình yêu của anh dành cho chị của em bằng một nụ hôn, có được không ạ? Hôn má phải thì là con gái, nhưng mà hôn môi thì là con trai và con gái. Chú rể có con trai hay con gái hay là cả hai ạ? Chú rể nó là cả hai. Sẵn sàng chưa ạ? Em hồi hộp quá. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình.
nơi đô thành em là gái hiền lương. Thương là thương em rồi, mong đôi mình nên nghĩa trầu cao. Thương mối tình đậm sâu, đôi ta đường bền lâu. Cho tròn câu hẹn ước, anh và em sẽ kết duyên mặn nồng. Dây là dây tơ hồng, duyên vợ chồng chỉ có đôi ta. Em là cô gái hiền, theo anh về làm dâu miền quê. Duyên khắc chặn tình nhau, thương muôn vàn đời sau. Ông trời cao đưa lối, cho tình ta nên đôi vợ chồng. Cho dù bao tố phong ba, có chia xa dù có phong ba ta vẫn không ngại ngùng. Mong một ngày cây lúa cây trổ bông, đôi ta cùng chung một dòng sông. Đồng lúa mênh mông, duyên đời chờ trông. Hạnh phúc nơi đây, duyên nợ miền Tây. Nơi đô thành em là gái hiền lương. Thương là thương em rồi, mong đôi mình nên nghĩa trầu cao. Thương mối tình đậm sâu, đôi ta đường bền lâu. Cho tròn câu hẹn ước, anh và em sẽ kết duyên mặn nồng. Dây tơ hồng, duyên vợ chồng chỉ có đôi ta. Em là cô gái hiền, theo anh về làm dâu miền quê. Duyên khắc chặn tình nhau, thương muôn vàn đời sau. Ông trời cao đưa lối, cho tình ta nên đôi vợ chồng. Cho dù bao tố phong ba, dòng tố đau thương. Dù có chia xa, dù có phong ba, ta vẫn không ngại ngùng. Mong một ngày cây lúa cây trổ bông, đôi ta cùng chung một dòng sông. Đồng lúa mênh mông, duyên đời chờ trông. Hạnh phúc nơi đây, duyên nợ miền Tây. Cho dù bao tố phong bao tố phong ba, cho dù nẻo đời còn xa, anh sẽ đưa em đi hết quãng đường dòng tố đau thương. Dù có chia xa, dù có phong ba, ta vẫn không ngại ngùng. Mong một ngày cây lúa cây trổ bông, đôi ta cùng chung một dòng sông. Đồng lúa mênh mông, duyên đời chờ trông. Hạnh phúc nơi đây, duyên nợ miền Tây. Hạnh phúc nơi đây, duyên nợ miền Tây. Hạnh phúc nơi đây, duyên nợ miền Tây. Là vui đám cưới miền Tây, trong nhà tưng bừng
đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biên mấy. Đàn trống tưng bừng rộn ràng đám cưới miền Tây, đám cưới miền Tây vui thiệt là vui, hai bên mừng xuôi chúc nhau tiếng cười. Đám cưới miền Tây đưa rước dâu bằng xuồng ba lá, trầu cao mâm quá cô bác họ hàng không thiếu một ai. Ơi vui quá là vui, vui thiệt là vui, rượu nồng càng ly ta chúc nhau mừng đôi duyên mới, trăm năm hạnh phúc bền như dây ngấu trọn đời bên nhau. Đám cưới miền Tây ô thiệt là hay, đám cưới miền Tây gái trai xum dày, đám cưới miền Tây quê tôi đây tuyệt vui biên mấy. Cô ba anh vái hát câu xum dày đám cưới miền Tây. Đám cưới miền Tây vui thiệt là vui, đám cưới miền Tây trong nhà tưng bừng, đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biên mấy. Đàn trống tưng bừng rộn ràng đám cưới miền Tây, đám cưới miền Tây vui thiệt là vui, hai bên mừng xuôi chúc nhau tiếng cười. Đám cưới miền Tây đưa rước dâu bằng xuồng ba lá, chầu cao mâm quá cô bác họ hàng không thiếu một ai. Ơi vui quá là vui, vui thiệt là vui, rượu nồng càng ly ta chúc nhau mừng đôi duyên mới, trăm năm hạnh phúc bền như dây ngấu trọn đời bên nhau. Đám cưới miền Tây ô thiệt là hay, đám cưới miền Tây gái trai xum dày, đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biên mấy. Cô ba anh bái hát câu xum dày đám cưới miền Tây, đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biết mấy. Cô ba anh bái hát câu xum dày đám cưới miền Tây. Bà Sáu kìa. Đâu? Bà Sáu đâu? Em không có thấy. Ồ, em thấy rồi. Ồ,
bà Sáu khỏe không? Ý hai đứa mình sao nói chung vậy ta? Vui quá đi. Ý mà bà Sáu, nấu bánh tét thơm quá à. Bà Sáu ơi, cho con một đòn bánh tét đi bà Sáu. Xuân về tôi hát khúc dân ca, chúc cho xóm làng cô bác gần xa đời vui ruộng lúa ê hề, cây trái miệt vườn tươi tốt xum xuê. Xuân này tôi chúc cho xuôi gia, chú hai phát tài nhờ nuôi cá ba xa. Vì năm cũng trúng mấy mùa tôm nè, mua đất xây thêm nhà kết tình thân gia. Chồng miền xa tết về thăm nhà, ông xã cũng về theo bà nhà. Xuân này anh hết ghẹo người dân, hát câu tỏ tình rước nàng về dinh. Về dinh đám cưới linh đình nè, vui quá miệt vườn đưa rước lắm xuồng ghe. Còn đây lắc lẻo cậu tre, ai hát câu về anh cộng em. Còn đây lắc lẻo cậu tre, ai hát câu về anh cậu em nghe. Chào cô dâu xinh, bên chú rể anh.